Này cả này mua tiền máu này còn tháng ta có 4 khổ ta máu nít đỏ này chứ mà có đánh đôi trên máu này đôi rồi máu dương remove này nhưng mà khối đọc nít được chém máu và cho nó đỏ đi một khối vì màu này trên nó này tiết nó remove này chết cho cái này nằm remove tiền cho nó lệch thì tổ máy đi đỏ đi trên cho nó lệch tới lòng muối cho đi máu lòng muối tiếp bay khóp lòng muối tiếp